Urose, một trong những member cao to đen hôi số 1 của thế hệ tồi tệ nhất. Với công việc part-time của một thầy tu, tên này cho thấy bản thân là một người có đạo đức nghề nghiệp. Khi bên cạnh công việc sáng gõ mõ chiều đi bar của mình, Urose còn liên tục lặn không thấy mặt trời. Một công việc quan trọng mà Oda giao cho. Kể từ sau lần cầu nguyện trá hình mong Kaido nhảy cho lẹ ở đảo trên trời, tên này dường như bạch vô âm tín. Là thành viên cuối cùng của thế hệ tồi tệ nhất, vẫn còn chưa bị lộ quá nhiều về nguồn gốc gia phả cũng như sức mạnh. Oda cho thấy tên này đang được mình ưu ái cho một vai diễn để đời tại saga cuối cùng. Tất nhiên là vậy, vì hết saga này One Piece còn đâu mà diễn. Là một công dân bỏ nhà đi bụi của đảo trên trời, Urose khả năng cao có mối liên hệ với những bí ẩn lớn của thế giới. Hôm nay hãy cùng One Piece Discovery tìm hiểu kỹ hơn về tên sư nửa mùa này, để xem Oda có thực sự let him cook trong saga cuối cùng này không nhé. Trong hội những người phá làng phá xóm, một tên gọi khác của thế hệ tồi tệ nhất, cái này là mình tự đặt. Cuồng tăng Urose là một nhân vật dù xuất hiện ít nhưng để lại rất nhiều ấn tượng cho người đọc. Một điểm khiến độc giả nhớ mãi là hắn không bao giờ ngừng cười, kể cả khi phải đối mặt với Kizaru. Trong mọi hoàn cảnh, dù là đang bem ai đó hay bị ai đó bem, chúng ta luôn được thấy tên này nhe răng cười. Chính vì thế, nhiều phê cần ra cho rằng tên này được Oda ưu ái vẽ cho bộ nhá có phần hoàn hảo nên mới tự tin khoe nó đến vậy. Riêng bản thân mình cho rằng hợp đồng với hãng kem đánh răng mới chính là nguyên nhân dẫn đến sự tự tin có phần độc lạ Bình Dương này. Tuy là luôn giữ một khuôn mặt gợi đòn xuyên suốt những lần xuất hiện, Urose vẫn có vài lần bất cẩn để quên nụ cười tỏa nắng của mình trước bàn dân thiên hạ. Cụ thể, ta có 2 lần duy nhất mà hắn quên nghĩa vụ của mình là khi nhìn thấy Kaido nhảy tự tử từ đảo trên trời, và một lần khác là khi băng đảng của hắn cập bến đảo Raijin. Hãy nhớ kỹ điều thứ hai này, bởi nó đóng vai trò rất quan trọng trong video của chúng ta hôm nay. Về phần sức mạnh, khác với những nhân vật to xác chỉ để vác chụm nhau trong One Piece, Urose có sức mạnh thuộc dạng không phải người thường, nếu không muốn nói là mạnh bất thường. Tất nhiên là vậy, vì chẳng có người thường nào mà có đôi cánh to tổ trạng phía sau cả. Và nhờ đó, hắn có thừa tố chất để tham gia đi phá làng phá xóm cùng các siêu tân tinh. Ngoài ra, để cho bằng bạn bằng bè với anh em khác trong hội của mình, Urose cũng chơi hệ nạp đồ khi sở hữu trái ác quỷ, cho phép hắn tăng cường sức mạnh và cả kích cỡ cơ thể khi bị ăn đòn. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Thay vì như bao người khác cứ hễ ăn đập là chạy hoặc né đòn, việc mà thanh niên này làm đầu tiên lại là trơ cái mặt ra cho người ta đấm. Vì sao ư? Như đã nói ở trên, trái ác quỷ của Urose cho phép hắn làm một công việc phản khoa học nhất là lấy sát thương để làm sức mạnh cho bản thân. Hiểu đơn giản là cứ có người đánh hắn thì hắn sẽ càng mạnh. Chắc nghe tới đây, nhiều người đã có câu trả lời cho mình vì sao tên này lại mạnh dạn ký hợp đồng với một hãng kem đánh răng nào đó trong One Piece rồi nhỉ? Tất nhiên, đây chỉ là giả thuyết của mình, đừng lấy đó làm căn cứ mà bem mình trong phần comment nhé. Quay lại với sức mạnh có phần hư cấu của Urose. Thông thường, như đã thấy trong các màn thể hiện ít ỏi của mình, Urose sẽ chỉ sử dụng nắm đấm và các đòn tấn công vật lý bình thường khi đánh nhau với kẻ địch. Vậy nhưng, hắn lại được kể là kẻ đã khiến một trong 4 tư lệnh ngọt của băng Big Mom phải bị thôi việc. Ngay sau khi đạp đổ chén cơm của kẻ thù, hắn đã bị đập cho ra bã bởi Charlotte Cracker, một tư lệnh ngọt và cũng là đồng nghiệp với kẻ bị hắn hạ gục. Tiết lộ này như một cú vả vào mặt những người từng tưởng tên này chỉ là một gã làng nhàng không đủ trình độ bem nhau với Luffy. Và các bạn biết thứ bá cháy bọ chết hơn là gì không? Dù bị thương và đang ở trên địa bàn của Big Mom, nhưng Urose vẫn bày trò thành công. Chắc các bạn vẫn còn nhớ, Luffy cùng đồng đội đã phải chạy đến bắn cả cứt mới tẩu thoát được khỏi vòng vây của Big Mom và thuộc hạ. Để làm được điều đó, họ không chỉ để Pedro hy sinh đáng tiếc, mà còn phải bỏ lại Jinbei. Ai cũng biết hoàn cảnh đó khó khăn đến mức nào. Ngay cả Luffy, sau khi bị Katakuri hành cho lên bờ xuống ruộng, dù đã thắng cũng trở nên ngáo đá. Cậu ra lệnh cho Jinbei, dù có chết cũng không được chết. Cảm giác nó nhức nhức cái đầu. Một yêu cầu có phần gây lú đến từ vị trí vị thuyền trưởng không não băng mũ rơm. Nói rông dài về quá trình tẩu thoát của Luffy để thấy không phải Urose quá siêu VIP Pro hay sao. Và đến bây giờ, tuyệt chiêu bí ẩn mà tên này đã dùng để bày trọ thành công trong cuộc đối đầu đó vẫn còn là một ẩn số. Có lẽ nào Oda còn ban cho hắn khả năng lăng ba vi bộ, một tuyệt chiêu chỉ dành cho các anh em thích chọc chó hay các anh hùng trong các phim truyện mà chúng ta thường xem trong quá khứ. Quá là đáng mong chờ lời giải đáp cho điều này phải không nào? Soi về sức mạnh nhiêu đó có lẽ đã đủ. Giờ thử xem tên này có gì hay ho để đào sâu ở khía cạnh tính cách không nhé. Không biết Urose có đi massage trá hình và bị bắt quả tang hay không, mà người đời lại ưu ái gọi hắn với cái tên mỹ miều là thầy tu sa ngã. Có lẽ vì cảm nhận được tấm lòng này, nên để đáp lại, hắn đã tự tin khoe cá tính bằng cách bê nguyên tượng của một con quỷ Oni khổng lồ lên mũi tàu làm biểu tượng đại diện cho chiến thuyền Hanjomaru của mình. Và như đã thấy, bức tượng không chỉ là quỷ Oni đơn thuần mà nó còn có cánh và đeo một vòng hạt tổ tràng trên cổ của nó. Có vẻ như bức tượng được thiết kế để thể hiện bản chất thật sự của Urose, một kẻ sa ngã về đức tin, ở đây là đức tin về thần mặt trời, tương tự với hình tượng của thiên thần sa ngã trong thế giới thực mà chúng ta đang sống. Và trùng hợp là hắn cũng có đôi cánh trên vai. Điều này càng được thể hiện mạnh mẽ hơn trong sự sắp đặt, có lẽ là có chủ đích đến từ Oda, khi tên này được chọn là một trong những kẻ may mắn được diện kiến các thanh niên đội nồi cơm điện ở Sao Bao Đi, cụ thể là tên Saint Charles.
Điều ẩn ý mà mình đoán Oda muốn cài cắm ở đây là việc một người có đức tin tiếp xúc với một kẻ tự nhận mình là thần thánh. Và trước mặt một kẻ như vậy, Uruz đã yêu cầu đồng bọn của mình quỳ xuống cho bọn chúng đi qua chỉ để tránh phải vướng vào rắc rối. Đó dường như là một hành động khó có thể chấp nhận dưới góc độ của một người có đức tin. Nhưng với Uruz, một kẻ được gọi là sa ngã, nó lại là điều bình thường và có thể dễ dàng cho qua. Trong khi đó, Zoro, một đồng đội của não cao su, hay có thể gọi là môn đồ của thần mặt trời trong ngôn ngữ tôn giáo, với phong cách cũng bất cần đời tương tự với Uruz, lại không hề cúi lạy trước bọn thần pha ke đội nồi cơm điện. Thay vào đó, Zoro mém chút nữa đã tiễn tên thần đằng này lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân đúng nghĩa. Nếu không có sự ngăn chặn kịp thời của bé đẹp Bonnie, theo một cách hiểu phê cần mà mình có được, hành động của Zoro có lẽ như để đánh thức đức tin sa ngã của Uruz, khiến tên này quay lại với chân lý của đời mình là thần mặt trời. Bàn sâu hơn một chút về đôi cánh trên vai của Oros, thứ đã khiến các phê cần gia tốn không ít giấy mực về chủng tộc của tên này. Và một giả thuyết nổi trội là Uros thuộc tộc người Birkan, lý do bởi đôi cánh của hắn trông có vẻ giống với tộc người này nhất. Và Birka cũng là hòn đảo nơi Enel đã sinh ra và là nơi bị hắn phá hủy cách đây 8 năm. Lý do tại sao Birka bị phá hủy có lẽ là vì người Birkan cho rằng Enel chỉ là một thần đằng. Người Birkan đã tin tưởng không lay chuyển vào vị thần nguyên thủy của họ, rất có thể là thần mặt trời Nika. Và McKinley, thành viên của đội cận vệ của thần, lực lượng cảnh sát của Skypiea, đã nói rằng Birka từng có một hiệp sĩ bầu trời mạnh mẽ đến mức có thể quánh lộn với Enel. Nhưng cuối cùng chỉ là muỗi đối với hắn. Người này theo mình có thể chính là thầy tu sa ngã Uros, người đã bị Enel trích điện vào mông và bị đá đít ra khỏi quê hương của mình, trở thành một thầy tu sa ngã đúng nghĩa. Enel có thể là một trong số ít người có khả năng thực sự đánh bại Uros trong trận chiến, bởi vì nhờ vào khả năng bá đạo của trái ác quỷ hắn sở hữu. Như đã mô tả trong phần đầu của video, để hạ gục Uros, bạn cần dùng tới tuyệt chiêu một phát ăn ngay. Nếu không, Uros sẽ đơn giản hấp thụ sát thương và vui vẻ trả lại nó trong tình thương mến thương đi kèm với khuôn mặt gợi đòn của mình. Nếu quả thực là vậy, thì thật thú vị khi sau bao năm bị đá đít khỏi vùng đất quê hương, Uros cuối cùng lại được trở về nhà tại tân thế giới. Tại sao mình lại nói như vậy? Lý do là bởi đây là hòn đảo đầu tiên mà băng của hắn chạm chân tới khi bắt đầu đi vào nửa sau của đại hải trình này. Nhiều ý kiến cho rằng đảo Raijin thành ra như vậy không phải do khí hậu của nó, mà chính là vì năng lực của Enel. Rất có khả năng, Raijin vốn dĩ là một phần của đảo trên trời, và nó là quê hương của Uros cùng đồng đội. Trong nỗ lực cuối cùng trước khi bay ra khỏi trái đất, Enel đã khiến một phần của đảo trên trời tách ra và rơi xuống tân thế giới. Mảnh đó chính là đảo Raijin hiện nay. Và lần đầu tiên, nếu không tính lần gặp Kaido, hắn ta đã thực sự tắt nắng khi đặt chân đến đây. Có thể vì Uros đã hoàn toàn bị Enel đánh bại cả sức mạnh lẫn ý chí. Điều này như làm tăng thêm yếu tố đức tin bị phá vỡ. Uros có thể đã chiến đấu vì niềm tin của mình và hắn ta đã bị cho leo cây. Thần mặt trời, một phần vì không ma nào báo tin, phần chưa đủ tuổi đi phá làng phá xóm, đã không can thiệp để cứu Birka hay ban phước cho Uros. Hắn ta không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bị đánh gục hoàn toàn bởi sức mạnh của sấm sét, và biến cố này khiến hắn trở thành một nhà sư sa ngã. Và đó cũng là lý do cho hành động hạ mình trước lũ thiên long nhân ở Sabaody. Bởi vì Uros đã học được một bài học nhớ đời cho việc đứng lên chống lại những kẻ tự xưng là thần thánh. Bài học là dù chúng có phải là thần hay không, chúng vẫn có thể khiến bạn phải quỳ xuống bằng cách ký vào đầu bạn. Và vì vậy, quan điểm của Uros có thể đã thay đổi một cách khá mạnh mẽ, thậm chí dẫn hắn ta đi theo hướng hoàn toàn đối lập với Nika. Sau những gì đã thể hiện, câu hỏi cuối cùng mình tự hỏi là liệu Uros có tạm ngừng công việc ngắm san hô của mình để ngoi lên hít thở không khí không? Ngoài ra, hắn sẽ được lên hình trong bao lâu và đứng về phía nào? Để trả lời cho thắc mắc này, mình đã tham khảo phân tích khá thuyết phục của một YouTuber làm về chủ đề One Piece. Sau đây là giả thuyết của anh ta. Chúng ta hãy đi sâu hơn nữa về nguồn gốc của tộc Birkan, tộc người mà Uros đang được nghi vấn là một thành viên trong đó. Trước tiên hãy định nghĩa lại Birka. Bởi vì trong cover story của Enel, chúng ta phát hiện ra rằng thành phố cổ trên mặt trăng mà hắn ta khám phá cũng có tên là Birka. Vì vậy, Birka mà Enel phá hủy có thể được mô tả chính xác hơn là Birka mới, là khu định cư sau khi người dân bầu trời di cư từ mặt trăng. Một trong những lý do mình khăng khăng cho rằng người Birkan có kiến thức về Nika là vì nền văn minh này dường như đã được cung cấp năng lượng bởi Mother Flame hay ngọn lửa mẹ. Điều này thể hiện trong các hình ảnh tượng hình cũng như trong cơ sở hạ tầng của họ, đặc biệt là những thứ máy móc mà Enel đã khởi động bằng cách thay thế bằng điện của mình. Họ đã rời khỏi mặt trăng để định cư trên trái đất hiện tại. Vì một lẽ đương nhiên, tài nguyên ở mặt trăng không có cửa để so với vùng đất màu mỡ này. Chắc các bạn còn nhớ có một phân cảnh trong Arc Skypiea nơi Luffy, Sanji và Usopp đang khám phá thị trấn trên trời và họ gặp một bức tượng kỳ lạ được làm từ Verth. Cho bạn nào không rõ, Verth theo wiki One Piece được hiểu nghĩa đen là trái đất. Mặc dù thực vật có thể phát triển trên mây đảo, nhưng chúng không thể nảy mầm trong đó. Chính vì thế, Verth là chất có giá trị nhất ở Skypiea. Vì Upper Yard có nồng độ Verth lớn nhất ở Skypiea, nên nơi này được coi là vùng đất linh thiêng. Đất ở Upper Yard và bản thân Upper Yard có nguồn gốc từ đảo Jaya ngay bên dưới Skypiea. Ban đầu, Upper Yard chỉ là một phần của hòn đảo, nhưng sau khi một knock upstream xuất hiện bên dưới Jaya, nó đã đẩy phần đất này lên Skypiea. Chính vì câu chuyện có phần hư cấu này đã khiến cho một trong những thánh nhỏ đời đầu của One Piece, Norland, bị cho lên đoạn đầu đài.
Và vùng đất này nói chung hay bức tượng Verth nói riêng, theo lời Conis, là một vật thể được tôn thờ vĩnh cửu. Đó là nguyên nhân khiến các chủng tộc trên Skypia đánh nhau sứt đầu mẻ trán, tất cả là vì muốn trở thành chủ sở hữu của vùng đất đã từng là một phần của Gaia trong quá khứ này. Và Enel cũng không phải ngoại lệ, hắn cũng muốn là vua của vùng đất này. Nhưng vì đó chỉ là một vùng đất nhỏ, nên Enel quyết định đi tìm Fairy Verth thực sự. Xui rủi cho hắn, thay vì xuống Gaia phía bên dưới để tìm, hắn lại mò lên mặt trăng, vùng đất mà ban đầu cả dòng họ cụ tổ nhà hắn đã từ bỏ để xuống trái đất. Một sự lựa chọn đi vào lòng đất đến từ vị trí của thần đằng Enel. Quay lại với Uruz, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Hắn ta có thể thực sự có một giấc mơ rất giống với Enel, bởi vì đây là vật thể được tôn thờ vĩnh cửu đối với cư dân của bầu trời. Vì vậy, mục tiêu của hắn có thể cũng là tìm kiếm Verth vô tận huyền thoại, làm điều chính xác như những gì Enel đã làm. Nhưng Uruz lại có cách tiếp cận theo mình nghĩ là nước đi hoàn toàn đúng đắn, chọn đi xuống và tìm kiếm ở vùng đất dưới chân mình. Có lẽ đó là một khao khát mà hắn đã có từ khi còn là một đứa trẻ. Bởi vì chúng ta có một hình ảnh của Uruz thời trẻ trâu đang cầm một viên đá, cho thấy rằng hắn có thể đã có một khao khát hoặc ám ảnh với vùng đất này, giống như Enel. Và bạn biết đấy, việc tìm kiếm dưới đại dương xanh là một ý tưởng mà Enel chắc chắn không bao giờ nghĩ tới. Bởi làm sao một nơi linh thiêng như vậy có thể tồn tại dưới chân hắn ta, một tên tự cho mình là thần thánh? Để trông thực sự ngầu thì nó phải ở trên cao, đó mới là lãnh địa của một vị thần. Và dường như sau khi bị Enel đánh bại, Uruz đã quyết định đi tìm vùng đất của mình. Một phần cũng không còn chỗ nào để đi, một phần vì khao khát cháy bỏng tương đồng với Enel. Một trong những khoảnh khắc gây sự chú ý cho mình khi theo dõi Uruz ở hòn đảo trên trời là phần người kể chuyện nói, trong một vùng trời nào đó. Như thể có nhiều vùng trời, tương tự cũng có nhiều vùng biển. Và điều này khiến mình cảm thấy như có cả một thế giới ở trên đó mà chúng ta vẫn chưa chạm tới. Ví dụ, đây là một địa điểm gọi là nhà ga khinh khí cầu, một hòn đảo trên trời được nâng đỡ hoàn toàn bởi những quả bóng bay, một nơi mà chỉ những anh em đập đóa mới có thể tưởng tượng ra được. Những gợi ý mà mình đã liệt kê cho thấy chúng ta vẫn còn khá nhiều điều để khám phá về vùng đất phía trên của thế giới này. Và chính những bí ẩn này dẫn mình đến với giả thuyết về lý do cho sự trở lại của Uruz ở saga cuối cùng sau đây. Theo mình, nếu ý nghĩa cho câu nói mang đến bình minh thực sự của thế giới là bằng cách giảm mực nước và trở lại mức trước thế kỷ trống, đồng thời chiếu ánh sáng rực rỡ lên vùng đất đang bị mắc kẹt trong bóng tối này, thì đó cũng là lời giải mà Uruz đang ngày đêm tìm kiếm với mục tiêu khám phá ra Verth, huyền thoại vô tận. Điều này khiến hắn vô tình trở thành một đồng minh rất tự nhiên của Luffy, khi cu cậu cũng đang trên con đường tiến tới ngày đập vỡ alo bọn đội nồi cơm điện và phá hủy hồng tuyến để thực hiện lời hứa đưa đảo người cá lên đất liền. Vùng đất còn có cái tên cổ đại đang bị che giấu, Verth. Và còn một điều đặc biệt nữa, rằng Uruz có khả năng xuất hiện thậm chí là ngay tại Ark Elbaf này. Vì như đã thấy trong những chapter gần đây, Yggdrasil hùng vĩ và to lớn chắc chắn dư sức vươn đến độ cao của các hòn đảo trên trời, ít nhất là vậy. Thế nên, việc bỗng nhiên thấy một thanh niên cao to đen hôi chơi trò cầu tuột đang thả mình từ đảo trên trời xuống Elbaf thông qua đường nhánh cây là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Bạn thấy sao về ý tưởng có mùi hơi cần trên? Bình luận dưới video để mình tiếp chiêu nhé. Cảm ơn các bạn. See ya. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go.